Bye. Bye bye. Phan Thiết, nơi chúng mình mang theo những ước mơ, hoài bão, theo cùng chuyến hành trình, vui có, buồn có, nhưng những giây phút tại Phan Thiết sẽ luôn là một ký ức đẹp, một viên pha lê sáng chứa đầy những khoảnh khắc tuyệt vời bên bạn bè và thầy cô. Chúng mình cùng quay ngược lại khoảnh khắc, thời gian trước khởi hành nhé. Sau khi ăn sáng xong, chúng mình đã được đi tham quan chùa Dục Thanh, là một di tích lịch sử nổi tiếng nằm tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận. Được thành lập vào những năm 1907, đây là một trong những ngôi trường tư thục được xây dựng trong phong trào Duy Tân nhằm nâng cao dân trí và lòng yêu nước. Đặc biệt, trường từng là nơi Bác Hồ, khi đó là Nguyễn Tất Hạnh, dừng chân dạy học vào những năm 1910 trước khi rời Phan Thiết để vào Sài Gòn tìm con đường cứu nước. Sau khi ăn trưa xong, chúng mình đã được tham quan những trò chơi vui chơi giải trí rất là vui nhộn. Sau khi tham quan trường Dục Thanh và bảo tàng lịch sử, chúng em được trải nghiệm quá trình lội suối vất vả cũng vô cùng thú vị để đến được chân núi đất đỏ, chụp hình, ngắm nhìn cảnh vật thiên nhiên nơi đây. 2 ngày 1 đêm không quá dài cũng không quá ngắn, đã để lại những kỷ niệm đẹp cùng những người bạn mới, được trải nghiệm và học hỏi nhiều điều mới mẻ, được tìm hiểu một phần nét đẹp của Phan Thiết. Và cuối cùng, để tránh video bị nhàm chán, chúng ta cùng nhau thưởng thức giọng hát nội lực của nhóm trưởng nhé. Ngày hôm nay một hành trình những ký yếu đã ùa mơ về tình đôi mai. Ngày hôm nay cô bé đôi môi không biết cứu anh vùng quê nghèo nghèo khó đó có trong thành phố muốn lên thành phố nên phải cố sao cho bụng anh no thế rồi gặp em những dụng vợ đã lỡ. Thầy lý ơi con có người lại đây không biết chăng mưa giông chiều cô đơn lắm em. Thiên lý ơi anh chỉ mong người bình yên thôi, nhấp tay gì dằn tôi nói rồi ngồi giữa đồi giết người rồi lỗ tai bắt tay quá tuyệt vời. Vâng, sau khi các bạn đã cùng ngồi lại chiêm ngưỡng được giọng hát trời phú của nhóm trưởng chúng ta thì cũng đã kết thúc một ngày tham quan rồi, cũng như học hỏi những điều thú vị và đầy bổ ích như tham quan bảo tàng, chiêm ngưỡng các bức ảnh thời xa xưa của các vị lãnh tụ đã được trưng bày trên. Em xin phép trình bày những trải nghiệm của bản thân và nhóm em qua khu resort Esteria Mũi Né, được đánh giá cao và phòng ốc hiện đại cũng như công nghệ tiên tiến đã đem lại cho chúng ta được một căn phòng rộng lớn, thoáng mát và đầy đủ tiện nghi. Và đặc biệt hơn là sở hữu được view biển thích hợp để ngồi nhâm nhi những tách trà và cùng ngắm biển để đem lại cảm giác thoải mái, yên bình. Phải gọi là tuyệt vời trong cả ngày dài hoạt động, mệt mỏi. Rồi, bóng quay 1, 2, 3. 1, 2, 3, vô! Dữ dằn chưa? 4, 3. Rồi.